Vì sao sự thật về triều đại Kim lại bị bịt kín suốt nhiều thập kỷ? Câu trả lời khiến ai cũng sững sờ. Vén mở bức màn sự thật kinh hoàng bị giấu kín hàng thập kỷ của triều đại Kim. Triều Tiên, một đất nước khép kín. Ở nơi ấy, khi một vị lãnh đạo ra đi, nước mắt không đơn thuần là sự tiếc thương, mà còn là tấm vé để bảo toàn mạng sống. Tháng 12 năm 2011, thế giới chứng kiến một cảnh tượng chưa từng có trong lịch sử hiện đại. Hàng triệu người dân Triều Tiên đổ ra đường than khóc, gào thét trong đau đớn tột cùng khi Kim Jong-il qua đời. Họ không khóc đơn thuần, họ nức nở, vật vã giữa trời đông giá rét. Một số gục ngã ngay trên đường phố, khung cảnh này khiến cả thế giới kinh ngạc. Bởi ngay cả khi Tổng thống Mỹ John F. Kennedy, một trong những vị Tổng thống được người dân Mỹ yêu mến nhất qua đời, người dân cũng không đau đớn đến mức như vậy. Nhưng liệu tất cả những giọt nước mắt ấy có thật sự xuất phát từ trái tim? Hay đó chỉ là một vở kịch hoàn hảo được dàn dựng bởi một bộ máy tẩy não khổng lồ? Năm 2003, tờ Lao động Tân văn của Triều Tiên đã tôn vinh một bé gái 9 tuổi có tên là Yoo Hang-ri, người đã bất chấp nguy hiểm lao vào ngọn lửa dữ để bảo vệ bức chân dung của Kim Jong-il. Khi lực lượng cứu hỏa tìm thấy em, cô bé đã không còn sự sống do hít phải quá nhiều khói độc. Nhưng đôi tay nhỏ bé vẫn ôm chặt bức ảnh của gia tộc họ Kim. Câu chuyện này đã khiến cả thế giới bàng và xót xa. Thế nhưng, đối với người dân Triều Tiên, đây không phải là một thảm kịch mà là biểu tượng của lòng trung thành tuyệt đối. Vậy điều gì đã khiến người Triều Tiên dành sự tôn thờ tuyệt đối cho các nhà lãnh đạo của họ, và đằng sau vỏ bọc của những nụ cười đầy nhân từ, phải chăng còn đánh dấu những sự thật rùng rợn về quyền lực và cuộc sống xa hoa đến bước nào? Hãy cùng triết lý nhân sinh bước vào cánh cửa khép kín của Triều Tiên, nơi những điều mắt thấy chưa chắc đã là sự thật, và những gì ta không thấy mới là thứ đáng sợ nhất. Bán đảo Triều Tiên nằm tại khu vực Đông Á với diện tích khoảng 220.000 km vuông. Trên mảnh đất này lại tồn tại hai thế giới đối lập hoàn toàn. Một Hàn Quốc phát triển mạnh mẽ với nhịp sống hiện đại và một Triều Tiên khép kín. Dù chung một dân tộc, một nền văn hóa, nhưng hai miền Nam Bắc lại đi trên hai con đường khác nhau. Sự chia cắt ấy bắt nguồn từ một biến cố lịch sử. Năm 1909, Nhật Bản mở cuộc xâm lược Triều Tiên. Sau những tháng ngày chiến tranh đẫm máu, đến ngày 22 tháng 8 năm 1910, Nhật Bản chính thức tuyên bố sáp nhập toàn bộ bán đảo vào đế quốc của mình. Chỉ đến năm 1945, khi đế quốc Nhật Bản thất bại trong Thế chiến thứ hai, họ mới rút khỏi Triều Tiên. Nhưng sự ra đi của Nhật Bản không đồng nghĩa với việc bán đảo này có thể tự do quyết định tương lai của mình. Hai cường quốc chiến thắng là Mỹ và Liên Xô đã ngay lập tức nhảy vào cuộc, thảo luận về phương thức tái thiết Triều Tiên. Cuối cùng, họ chia cắt bán đảo theo vĩ tuyến 38, với miền Bắc thuộc quyền kiểm soát của Liên Xô, còn miền Nam do Mỹ nắm giữ. Thế nhưng lịch sử luôn có những bước ngoặt không ngờ. Sau Thế chiến II, Mỹ và Liên Xô dần nhận ra rằng trật tự thế giới đã thay đổi. Họ trở thành hai siêu cường mạnh nhất, nhưng lại theo đuổi những hệ tư tưởng hoàn toàn trái ngược. Liên Xô ngay lập tức lên kế hoạch tìm kiếm một lãnh đạo phù hợp để đứng đầu miền Bắc. Người này không chỉ cần phải là một người con của Triều Tiên, mà phải tuyệt đối trung thành với lý tưởng cộng sản. Cuối cùng, họ đã tìm thấy Kim Nhật Thành. Một thanh niên có vóc dáng cao lớn, phong thái tự tin và đầy tiềm năng. Kim Nhật Thành, tên khai sinh là Kim Som-ju, sinh năm 1912, trong một gia đình nông dân vào thời điểm đất nước đang gồng mình dưới ách cai trị của Nhật Bản. Năm 1925, Kim Nhật Thành cùng cha rời khỏi Triều Tiên sang Trung Quốc để tiếp tục con đường học vấn. Khi bước sang tuổi 20, ông chính thức gia nhập lực lượng quân đội cách mạng của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Sau khi Nhật Bản tuyên bố đầu hàng trong Thế chiến thứ hai, Kim Nhật Thành quay trở lại Bắc Triều Tiên trên một tàu chiến của Liên Xô. Được hậu thuẫn mạnh mẽ từ chính quyền Liên Xô, ông nhanh chóng củng cố quyền lực, loại bỏ những đối thủ chính trị như Hyun Jun-hae, đại diện của phe Cộng sản Triều Tiên lúc bấy giờ, và Jo Man-sik, nhân vật tiêu biểu của phe Dân Chủ. Sau đó, ông thành lập Cộng hòa Dân Chủ Nhân dân Triều Tiên và giữ chức Thủ tướng Nội các, trở thành nhà lãnh đạo tối cao của miền Bắc. Tuy nhiên, với Kim Nhật Thành,
chừng đó vẫn chưa đủ. Ông khao khát thống nhất bán đảo Triều Tiên dưới quyền kiểm soát của mình. Bước sang năm 1950, lúc này, thời hạn 5 năm chia cắt bán đảo Triều Tiên giữa Mỹ và Liên Xô sắp kết thúc. Mỹ thậm chí đã bắt đầu rút quân khỏi Hàn Quốc. Theo những phân tích này, nếu Hàn Quốc rơi vào tình trạng khủng hoảng, Mỹ nhiều khả năng sẽ không trực tiếp can thiệp. Sau khi đánh giá tình hình, Stalin đưa ra quyết định Liên Xô sẽ hỗ trợ Kim Nhật Thành phát động chiến tranh nhằm thống nhất bán đảo Triều Tiên. Trong một bức điện gửi Kim Nhật Thành, Stalin còn khẳng định đây sẽ là một cuộc chiến dễ dàng. Tuy nhiên, ông nhấn mạnh rằng Moscow chỉ cung cấp vũ khí. Còn về vấn đề nhân sự, Kim Nhật Thành cần tìm kiếm sự giúp đỡ từ Bắc Kinh. Ngay lập tức, Kim Nhật Thành liên hệ với Mao Trạch Đông đề nghị Trung Quốc cho phép các binh sĩ gốc Triều Tiên từng chiến đấu trong Thế chiến II được trở về quê hương để tham gia chiến dịch. Mao Trạch Đông trả lời, ban đầu tôi dự định đợi đến khi hoàn thành công cuộc thống nhất Đài Loan và Tây Tạng rồi mới can thiệp. Nhưng nếu Stalin đã đồng ý, vậy thì anh có thể tiến hành sớm. Được cả Liên Xô và Trung Quốc bật đèn xanh, vào ngày 25 tháng 6 năm 1950, Kim Nhật Thành phát động cuộc chiến tranh Triều Tiên với 200.000 quân. Trong đó, lực lượng chủ lực bao gồm 75.000 binh sĩ, cùng với 210 máy bay chiến đấu và 280 xe tăng, đã vượt qua vĩ tuyến 38 chính thức khai hỏa cuộc chiến. Khi ấy, quân đội Hàn Quốc chỉ có khoảng 98.000 binh sĩ, 22 máy bay chiến đấu và hoàn toàn không có xe tăng. Với sự chênh lệch quá lớn về lực lượng, quân đội Triều Tiên nhanh chóng giành thế áp đảo. Chỉ trong vòng chưa đầy 45 ngày, họ đã kiểm soát 90% bán đảo và dồn quân Hàn Quốc vào khu vực Busan. Kim Nhật Thành tin rằng chiến thắng đã nằm trong tầm tay. Nhưng đúng lúc đó, một bước ngoặt bất ngờ đã xảy ra. Tướng Douglas MacArthur, chỉ huy lực lượng Mỹ tại Thái Bình Dương, đã triển khai một chiến dịch phản công táo bạo. Ngày 15 tháng 9 năm 1950, 70.000 quân Mỹ đổ bộ lên Incheon. Vì phần lớn binh lực của Triều Tiên đang tập trung ở Busan, cuộc tấn công này khiến họ trở tay không kịp. Stalin đã tính toán sai, Mỹ không thể ngồi yên nhìn đồng minh Hàn Quốc sụp đổ. Ngay sau đó, cuộc chiến bước vào một giai đoạn đẫm máu kéo dài 3 năm. Ngày 7 tháng 7 năm 1950, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết do Mỹ đề xuất, quyết định thành lập lực lượng quân sự quốc tế để hỗ trợ Hàn Quốc. Không lâu sau, quân đội Liên Hợp Quốc đã đẩy lùi quân đội Triều Tiên về vĩ tuyến 38, thậm chí còn tiến sát đến sông Áp Lục, biên giới giữa Triều Tiên và Trung Quốc. Lúc này Trung Quốc buộc phải ra tay. Dưới sự chỉ đạo của Mao Trạch Đông, hàng trăm nghìn binh sĩ Trung Quốc tiến vào Triều Tiên, khiến cuộc chiến kéo dài thêm nhiều năm. Được tiếp viện từ Bắc Kinh và viện trợ vũ khí từ Moscow, Triều Tiên cầm cự thành công, đưa chiến sự vào thế giằng co. Cuối cùng, sau nhiều cuộc đàm phán, vào ngày 27 tháng 7 năm 1953, hai bên đã đồng ý ký kết hiệp định đình chiến, thiết lập lại ranh giới vĩ tuyến 38. Mặc dù chiến tranh đã khép lại, nhưng hậu quả mà nó để lại vẫn còn ám ảnh hàng triệu con người. Tuy nhiên, điều đáng kinh ngạc nhất không phải là mức độ ác liệt của cuộc chiến, mà là thiệt hại nặng nề mà Bắc Triều Tiên phải gánh chịu. Khi đó, Mỹ triển khai hàng trăm máy bay ném bom trút xuống Bắc Triều Tiên, tổng cộng 635.000 tấn bom, một con số còn lớn hơn lượng bom Mỹ sử dụng trên toàn bộ mặt trận Thái Bình Dương trong Thế chiến II. Thế nhưng, ngay cả khi hạ tầng của Bắc Triều Tiên đã bị phá hủy nghiêm trọng, Mỹ vẫn chưa dừng lại. Họ chuyển sang tấn công các hệ thống đập thủy lợi, gây ra những trận lũ kinh hoàng. Khi những con đập bị đánh sập, dòng nước khổng lồ cuốn trôi làng mạc, hoa màu và khiến hàng loạt người dân rơi vào cảnh chết đói. Sự tàn khốc của cuộc chiến khiến Kim Nhật Thành không thể chấp nhận kết cục này. Ông ta không chỉ căm hận Mỹ vì những đợt ném bom hủy diệt và sự việc không thể thống nhất bán đảo Triều Tiên. Chính vì vậy, Kim Nhật Thành bắt đầu lên kế hoạch phục thù. Sau chiến tranh, Bắc Triều Tiên nhận được sự hỗ trợ mạnh mẽ từ Liên Xô, bao gồm lương thực, dầu mỏ với giá ưu đãi cùng các khoản viện trợ tài chính để tái thiết đất nước. Nhờ vào sự giúp đỡ này, ngành công nghiệp nặng của Bắc Triều Tiên phát triển mạnh mẽ, đời sống người dân dần được cải thiện, thậm chí còn vượt qua cả Hàn Quốc.
vào thời điểm đó. Trong mắt người dân Bắc Triều Tiên lúc này, tất cả những thành tựu này đều gắn liền với công lao của Kim Nhật Thành. Họ đặt niềm tin tuyệt đối vào nhà lãnh đạo của mình, tin rằng Bắc Triều Tiên sẽ ngày càng cường thịnh dưới sự dẫn dắt của ông ta. Tuy nhiên, sự thịnh vượng này không kéo dài mãi. Năm 1991, Liên Xô tan rã, một cú sốc chí mạng đối với Bắc Triều Tiên. Bắc Triều Tiên rơi vào trạng thái đình trệ nghiêm trọng. Khủng hoảng kinh tế càng trầm trọng hơn bởi điều kiện tự nhiên của Bắc Triều Tiên không thuận lợi cho canh tác nông nghiệp. Trước đây, họ dựa vào nguồn lương thực viện trợ từ Liên Xô, nhưng khi sự hỗ trợ này không còn, nạn đói bắt đầu lan rộng. Dù tình hình ngày càng khó khăn, Kim Nhật Thành không tìm cách cải cách để giải quyết cuộc khủng hoảng, mà lại dồn phần lớn ngân sách còn lại cho quân sự. Ông ta tận dụng bộ máy tuyên truyền để liên tục nhắc nhở người dân những ký ức đau thương của cuộc chiến, qua đó củng cố quyền lực của mình. Thậm chí, Kim Nhật Thành còn khởi xướng phong trào một ngày 2 bữa nhằm tiết kiệm lương thực. Trong khi người dân phải chật vật sinh tồn, bản thân ông lại sống trong xa hoa. Theo lời kể của Hoàng Trường Nghiệp, vào những năm 1970, con trai Kim Nhật Thành, Kim Chính Nhật, lo ngại mẹ kế có thể ảnh hưởng đến quyền kế vị của mình, nên đã sắp xếp để cha mình được bao quanh bởi những nữ thư ký xinh đẹp. Kim Nhật Thành còn thành lập một đơn vị đặc biệt mang tên Nhóm Hoan Lạc, chuyên phục vụ giải trí cho cha mình. Đội tuyển chọn đầu tiên do Lý Đông Hạo, phó trưởng ban thứ nhất của Ban Mặt trận Thống nhất Đảng Lao động Triều Tiên, trực tiếp tổ chức. Ông ta đích thân đi khắp Bắc Triều Tiên để tìm kiếm những cô gái đẹp nhất, sau đó đưa họ đến khu biệt thự riêng của Kim Nhật Thành để chăm sóc sức khỏe cho nhà lãnh đạo. Có vẻ như nhóm Hoan Lạc đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình. Với sự ưu ái của Kim Nhật Thành, nhóm này ngày càng mở rộng. Đến cuối cùng, việc tuyển chọn thậm chí được chuyển giao cho Trung ương Đảng, nơi những cán bộ cấp cao phụ trách tìm kiếm ứng viên phù hợp mỗi năm. Những thiếu nữ cao từ 1m6 trở lên, nằm trong độ tuổi 16 đến 17, nếu được lựa chọn, sẽ nhận được một thông báo đầy trang trọng từ các cán bộ trong đảng. Như thế, họ vừa được trao một đặc ân hiếm có. Con gái của các vị sẽ đảm nhận một trọng trách quan trọng đối với đất nước. Cô ấy sẽ được đưa đến Bình Nhưỡng và làm việc tại một đơn vị trực thuộc Bộ Quốc phòng. Gia đình các vị sẽ được hưởng những đãi ngộ đặc biệt, bao gồm nguồn cung cấp lương thực và nhu yếu phẩm không giới hạn. Trong niềm vui sướng, cha mẹ của những cô gái ấy chẳng hề hay biết rằng, thực chất con gái họ đã chính thức gia nhập nhóm Hoan Lạc. Sau khi được tuyển chọn, các thiếu nữ này phải trải qua những khóa đào tạo nghiêm ngặt, trong đó có kỹ năng khiêu vũ, bởi sau này họ sẽ tham gia vào các bữa tiệc xa hoa, nơi họ không chỉ trình diễn nghệ thuật mà còn phải cung cấp những dịch vụ đặc biệt. Thực tế, nhóm Hoan Lạc không phải là một tổ chức đơn nhất mà được chia thành nhiều nhánh, gồm nhóm ca vũ, tuyển chọn từ các trường nghệ thuật trên toàn quốc chuyên biểu diễn ca múa nhạc. Nhóm Hạnh Phúc, đào tạo bài bản về xoa bóp và massage. Nhóm Mãn Túc, phục vụ nhu cầu thể xác của các nhân vật cấp cao. Điều đáng nói là những cô gái này không chỉ phục vụ riêng Kim Nhật Thành, mà còn được dùng để tiếp đãi giới chức cấp cao. Nếu lọt vào mắt xanh của Kim Nhật Thành hoặc Kim Chính Nhật, họ sẽ có cơ hội sở hữu căn hộ cao cấp ở Bình Nhưỡng, được đưa đón bằng xe sang và nhận những món quà đắt giá trực tiếp từ cha con họ. Dưới thời Kim Chính Nhật, hệ thống này còn được mở rộng mạnh mẽ hơn. Ông ta thậm chí tặng xe Mercedes-Benz cho những cô gái được ưu ái với biển số riêng biệt. Ở Triều Tiên, những chiếc xe này được gọi là xe công chúa. Sự xa hoa ấy không dừng lại ở đó. Theo lời kể của Lý Hán Vinh, một cựu quan chức cấp cao của Bắc Triều Tiên, trước khi bị ám sát, ông từng tiết lộ trong cuốn hồi ký Gia đình Hoàng gia của Kim Chính Nhật. Các bữa tiệc xa hoa trong dinh thự của Kim Chính Nhật thường kéo dài đến tận 3 giờ sáng. Chủ đề chính của những bữa tiệc này xoay quanh mỹ thực, mỹ tửu và trò chơi giải trí riêng tư. Ngoài ra, còn một quy tắc bất thành văn. Dù phụ nữ trong bữa tiệc có mặc quần áo hay không, nam binh lính không được phép chạm vào họ. Đến năm 25 tuổi, các thành viên của nhóm Hoan Lạc sẽ được ban thưởng cho các quan chức cấp cao. Đó là một phương thức kiểm soát tinh vi nhằm đảm bảo rằng không ai dám tiết lộ bí mật về hệ thống này. Với sự kiểm soát gắt gao,
Những thông tin mà thế giới bên ngoài biết được đều đến từ lời kể của những người đã trốn thoát khỏi Bắc Triều Tiên. Một trong những tin đồn gây xôn xao nhất chính là việc mẹ của Kim Jong-un, bà Cao Vinh Cơ, cũng từng là thành viên của nhóm Hoan Lạc. Kim Chính Nhật lên nắm quyền năm 1994 sau khi Kim Nhật Thành qua đời. Kim Chính Nhật chính thức trở thành nhà lãnh đạo tối cao của Bắc Triều Tiên. Ông ta sinh ngày 16 tháng 2 năm 1941 và theo tuyên truyền, vào thời khắc ông ta chào đời, trên đỉnh Bạch Đầu Sơn đã xuất hiện 2 dải cầu vồng và một ngôi sao sáng chói. Trong văn hóa Bắc Triều Tiên, Bạch Đầu Sơn được xem như một ngọn núi linh thiêng. Vì thế, sự kiện này được tuyên truyền như một điềm báo cho thấy Kim Chính Nhật sinh ra đã thay đổi thế giới. Theo những câu chuyện được thêu dệt, ông ta thực sự đã làm được điều đó. Khi ngôi sao Bạch Đầu Sơn xuất hiện, hơn 50 ngọn núi lửa tại Nhật Bản, bao gồm núi sĩ Sakurajima và Sangen đã đồng loạt phun trào. Khi còn học lớp 1, Kim Chính Nhật phát hiện quốc kỳ Nhật Bản có màu đỏ giống quốc kỳ Bắc Triều Tiên. Ông ta tức giận đến mức tô đen nó, và ngay sau đó bầu trời Nhật Bản trở nên u ám, sấm sét vang trời, mưa bão kéo đến. Thành tựu đáng kinh ngạc nhất của ông ta là phát minh ra hamburger vào năm 2009. Dân chúng Bắc Triều Tiên thực sự tin rằng Kim Chính Nhật là người khai sinh ra món hamburger. Mặc dù thực tế, núi Phú Sĩ lần cuối cùng phun trào vào năm 1707 và hamburger đã xuất hiện từ đầu thế kỷ 20. Những câu chuyện này không có gì quá khó hiểu bởi Kim Chính Nhật là bậc thầy trong việc tạo dựng huyền thoại. Ngoài đam mê kể chuyện, ông ta còn yêu thích điện ảnh. Khi trưởng thành, Kim Chính Nhật trực tiếp chỉ đạo nhiều bộ phim, trong đó tác phẩm nổi tiếng nhất chính là phiên bản Bắc Triều Tiên của Godzilla, Bình Nhưỡng Quái Thú. Nữ diễn viên Triều Tiên Trần Huệ Linh và Kim Chính Nhật. Kim Chính Nhật đã có vợ chính thức là Hồng Nhược Thiên, và nữ diễn viên Triều Tiên Trần Huệ Linh cũng đã có gia đình với 2 con nhỏ. Nhưng điều đó không đủ để ngăn cản. Trước sự quyết đoán của Kim Chính Nhật, mọi rào cản dường như đã trở nên vô nghĩa. Tháng 10 năm 1970, ông ly hôn với vợ và công khai chung sống với Trần Huệ Linh. Không lâu sau, bà hạ sinh con trai đầu lòng, Kim Jong Nam. Người sau này đã bị ám sát tại sân bay quốc tế Kuala Lumpur vào năm 2017. Trong một buổi tiệc của nhóm Hoan Lạc, ông bị thu hút bởi một vũ công xinh đẹp tên là Cao Vinh Cơ. Khoảng năm 1977, hai người bắt đầu mối quan hệ và đến năm 1981, Cao Vinh Cơ lần lượt hạ sinh Kim Jong Chon, Kim Jong Un và Kim Jo Jong. Dù rất yêu thương chiều chuộng Cao Vinh Cơ, Kim Chính Nhật vẫn ưu tiên truyền ngôi cho Kim Jong Nam. Lý do là vì Kim Jong Chon có thể trạng yếu ớt, còn Kim Jong Un lúc đó vẫn còn quá nhỏ. So với hai người em, Kim Jong Nam không chỉ trưởng thành hơn mà còn rất ham học hỏi. Khi mới 15 tuổi, cậu ta đã thông thạo nhiều ngoại ngữ như tiếng Trung, tiếng Quảng Đông, tiếng Anh, Pháp, Đức, Nga và Nhật. Điều này khiến Kim Chính Nhật đánh giá rất cao. Trong một lần riêng tư, Kim Chính Nhật chỉ vào chiếc ghế quyền lực trong văn phòng và nói với con trai: "Sau này, đây sẽ là chỗ của con." Ông thậm chí còn cho phép Kim Jong Nam đi trước mình, vì thấy cậu có dáng đi mạnh mẽ, thể hiện phong thái của một nhà lãnh đạo tương lai. Tuy nhiên, khi tương lai của Kim Jong Nam gần như đã được định đoạt, cậu lại bày tỏ sự quan tâm đến mô hình kinh tế của Trung Quốc, đặc biệt là chính sách cải cách mở cửa của Đặng Tiểu Bình. Cậu cho rằng đây chính là chìa khóa giúp Trung Quốc phát triển vượt bậc, và Triều Tiên cũng nên học tập. Điều này khiến Kim Chính Nhật vô cùng tức giận. Từ thời Kim Nhật Thành, Triều Tiên luôn duy trì chính sách khép kín. Khi cả thế giới đã có điện thoại cố định, người dân Triều Tiên vẫn phải sống trong cảnh không có phương tiện liên lạc hiện đại. Dù ngày nay, tình hình đã được cải thiện, nhưng việc gọi một cuộc điện thoại quốc tế vẫn là điều xa xỉ đối với người dân bình thường. Chính sách này nhằm mục đích duy trì sự kiểm soát tuyệt đối của dòng họ Kim đối với đất nước. Nếu Triều Tiên mở cửa với thế giới, chính quyền sẽ khó kiểm soát tư tưởng người dân hơn. Do đó, khi nhận thấy Kim Jong Nam có xu hướng ủng hộ cải cách, lập tức gạt cậu sang một bên, thậm chí còn gửi cậu ra nước ngoài sống. Lúc này Kim Jong Un, người trước đây ít được chú ý, dần thu hút sự quan tâm của cha. Và không thể phủ nhận,
Kim Jong-un là một nhân vật có sự tàn nhẫn đáng gờm. Năm 2011, Kim Chính Nhật qua đời và Kim Jong-un chính thức tiếp quản quyền lực ở tuổi 27. Chỉ 2 năm sau khi lên nắm quyền vào ngày 12 tháng 12 năm 2013, một trong những nhân vật quyền lực nhất, Jang Song-taek, bị kết án với tội danh tham nhũng, lạm quyền và suy đồi đạo đức dẫn đến việc bị xử tử. Vụ hành quyết này gây chấn động thế giới bởi Jang Song-taek không chỉ là cánh tay đắc lực của Kim Chính Nhật mà còn là chồng của em gái ông, tức là dượng của Kim Jong-un. Ngay cả quan hệ thân thích cũng không thể bảo vệ Jang Song-taek. Chỉ trong vòng 4 ngày từ khi bị kết án, ông ta đã bị xử bắn. Đây chỉ là khởi đầu cho hàng loạt cuộc thanh trừng tiếp theo. Những người từng là cận thần của Kim Chính Nhật hoặc bị đầy ải, hoặc bị biến mất, không dấu vết. Tính đến hiện tại, chỉ còn lại 2 người trong nhóm quyền lực ban đầu chưa bị loại bỏ. Dọn dẹp nội bộ vẫn chưa đủ. Kim Jong-un còn không ngại ra tay với các tướng lĩnh quân đội. 1 năm sau, nhân vật quyền lực số 2 trong quân đội Triều Tiên, Jong Cheon, chỉ vì ngủ gật trong một sự kiện và dám cãi lời Kim Jong-un, đã bị xử tử bằng súng phòng không. Hàng trăm quan chức cấp cao bị buộc phải chứng kiến vụ hành quyết này như một lời cảnh báo. Tính đến năm 2017, Kim Jong-un đã ra lệnh xử tử hơn 1.000 người, trong đó có cả anh trai cùng cha các mẹ Kim Jong-nam. Trên trường quốc tế, Kim Jong-un thể hiện rõ hình ảnh một nhà lãnh đạo hiếu chiến. Dưới thời Kim Nhật Thành, Triều Tiên chỉ thực hiện 17 vụ thử tên lửa. Con số này tăng lên 43 dưới thời Kim Chính Nhật. Nhưng từ khi Kim Jong-un nắm quyền, Triều Tiên đã phóng hơn 220 quả tên lửa. Hầu hết nhắm về vùng biển gần Hàn Quốc và Nhật Bản, làm gia tăng căng thẳng khu vực. Ông ta cũng tăng mạnh các vụ thử hạt nhân, khiến cộng đồng quốc tế lo ngại. Tuy nhiên, Kim Jong-un hiểu rằng một quốc gia không thể trở thành cường quốc nếu chỉ dựa vào sức mạnh quân sự. Vì vậy, ông ta triển khai chính sách phát triển song song giữa quân sự và kinh tế. Lấy cảm hứng từ Trung Quốc, Kim Jong-un thúc đẩy phát triển kinh tế với hy vọng nâng cao đời sống nhân dân và củng cố quyền lực của mình. Nhờ những nỗ lực này, Triều Tiên từng bước thoát khỏi tình trạng khủng hoảng nghiêm trọng trong quá khứ. Nhưng đại dịch COVID-19 đã khiến đất nước này một lần nữa rơi vào tình trạng cô lập. Gần đây, khi Kim Jong-un gia tăng áp lực lên Hàn Quốc và con gái ông, Kim Rouge, liên tục xuất hiện trước công chúng, thế giới lại dồn sự chú ý về Triều Tiên. Liệu ông ta đang lên kế hoạch gì? Triều Tiên có thực sự sẵn sàng đối đầu với Mỹ? Quý vị và các bạn thân mến, chương trình hôm nay xin được kết thúc tại đây. Bạn nghĩ sao về chủ đề ngày hôm nay? Hãy để lại bình luận cho Triết lý nhân sinh được biết. Đừng quên ấn đăng ký kênh của Triết lý nhân sinh, ấn nút like, bình luận và chia sẻ. Sự tương tác của bạn là nguồn động lực lớn nhất đối với Triết lý nhân sinh. Đặc biệt, cảm ơn những khán giả đã hào phóng ủng hộ Triết lý nhân sinh trong suốt thời gian qua. Triết lý nhân sinh không thể đạt được ngày hôm nay nếu thiếu sự đồng hành và hỗ trợ của các bạn. Còn bây giờ, Triết lý nhân sinh xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những tập tiếp theo trên kênh Triết lý nhân sinh. Thân ái!